xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn thêm một món ăn ngon nữa, cũng rất là đơn giản và dễ thực hiện. Đó là món thịt ram nước dừa. Và hôm nay mình muốn chia sẻ cách làm như thế nào để cho món thịt ram có màu sắc thật là đẹp mắt, cũng như là thịt mình ram nó không có bị khô, nó vẫn mềm, ngon và mọng nước. Thì để làm được món thịt ram nước dừa, các bạn cần chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm. Đầu tiên đó là thịt heo. Hôm nay mình dùng ở đây là thịt nạc dăm, tức là cái loại thịt mà nó vừa có nạc vừa có mỡ, đó nó xen kẽ như thế này thì món ăn của mình nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Và khi mà mình chế biến, mình nấu lên đó thì thịt nó không có bị quá khô. Đây là 600g thịt nạc dăm. Mình đã cho vào trong ngăn đá khoảng 2 tiếng đồng hồ để một chút nữa khi mà mình cắt thịt ra nó sẽ dễ dàng hơn và nó sẽ đẹp hơn. Rồi tiếp theo nữa đó là một ít hành lá, 4 trái tỏi, 3 củ hành tím, và đây là đường. Hôm nay mình dùng ở đây là đường cắt vàng, bột ngọt, tiêu. Mình dùng ở đây đó là tiêu sọ. Tiêu sọ tức là cái tiêu màu trắng, người ta đã bóc vỏ rồi. Đây là muối, hạt nêm cũng như là nước mắm ngon. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món thịt ram nước dừa này nhé. Rồi bây giờ mình đi cắt thịt nha các bạn. Mình sẽ cắt cái độ dày khoảng 1cm nha, hoặc là 0,8cm đều được. Đó, mình cho vào ngăn đá thì mình cắt nó dễ hơn. Các bạn dùng cây dao thiệt là bén nha. Thịt rất là ngon luôn các bạn. Đó, được một khoanh to như thế này luôn. Rồi đây là những miếng thịt sau khi mình đã cắt xong đó các bạn. Đó, rất là đẹp luôn. Chúng ta sẽ đi băm nhuyễn tỏi và hành tím. Rồi các bạn cắt gốc hành lá nè, các bạn đập dập rồi các bạn băm nhuyễn chung luôn. Các bạn nhớ là phải băm cho thật là nhuyễn nha. Các bạn cũng có thể là cho vào cối các bạn giã cho nó nát cũng được. Rồi bây giờ mình cho hết thịt vào trong thau. Rồi bây giờ mình cho vào đây 1,5 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1,5 muỗng canh nước mắm. Mình dùng nước mắm 40 độ đạm nha các bạn. Rồi nửa muỗng canh nữa. Rồi mình sẽ cho một nửa tỏi, hành tím và đầu hành lá băm nhuyễn vào. Mình cho một nửa thôi ha. Một nửa mình sẽ chừa lại để một chút nữa mình phi thơm. Rồi cuối cùng là mình sẽ cho tiêu sọ vào, khoảng 1/3 muỗng cà phê tiêu sọ. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều lên và ướp thịt trong khoảng thời gian là 15 phút để cho thịt nó ngấm gia vị. Trường hợp mà các bạn không có nhiều thời gian, các bạn bận rộn á mà mình chưa có làm liền được, các bạn có thể là đậy kính cho vào trong ngăn mát của tủ lạnh nha. Khi nào rảnh á, khoảng 2-3 tiếng gì đó thì các bạn cũng có thể là mang ra và mình chế biến tiếp cũng được. Còn giờ mình làm mình ăn liền cho nên là mình chỉ ướp khoảng 15 phút thôi. Nhìn miếng thịt nè, ngon ơi là ngon luôn. Trong thời gian mà mình chờ cho thịt nó ngấm gia vị á, thì mình sẽ đi chuẩn bị nước dừa nha. Rồi đã hết 15 phút, bây giờ thì thịt của mình cũng đã ngấm gia vị á. Bây giờ thì mình sẽ mang đi rim nước dừa nha các bạn. Rồi bây giờ mình bắt chảo lên, cho vào đây dầu ăn nha các bạn. Cho đây khoảng 2 muỗng canh dầu ăn. Sau khi dầu đã nóng, các bạn cho tỏi và hành tím băm còn lại vào. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho thịt vào.
Rồi các bạn sẽ áp chảo á, để cho thịt nó hơi cháy xém một tí rồi mình mới cho nước dừa vào ha. Mình vẫn đang để mức lửa nhỏ tránh cho nó bị cháy khét. 600g các bạn, mình cắt ra được khoảng 5 miếng thịt to như thế này. Rồi lúc này thịt đã hơi cháy xém rồi các bạn thấy. Đây là gia vị còn sót lại ở trong thau mình ướp thịt đó. Mình cho vào đây là 300ml nước dừa tươi nha các bạn. Rồi mình sẽ tráng hết cái gia vị còn sót lại bằng nước dừa rồi mình cho vào thịt luôn ha. Đó, 300ml nước dừa tươi là mình cho vào là mình thấy là vừa luôn. Nó hơi xăm xắp thịt như thế này. Rồi lúc này thì các bạn có thể tăng lên mức lửa trung bình. Rồi lâu lâu các bạn nhớ là sẽ chở thịt nha. Rồi khi các bạn ram thịt á, nước dừa nó cũng đã rút bớt được một nửa rồi. Để giúp cho món thịt ram nước dừa của mình nó mềm và thịt nó không có bị khô và nó bóng mượt, thì các bạn sẽ cho thêm vào đây một nguyên liệu rất là đặc biệt, đó là mạch nha ha. Về mạch nha thì không bắt buộc nha, nếu các bạn có thì các bạn hãy cho vào. Bây giờ thì mình cho vào đây khoảng 1 muỗng cà phê mạch nha thôi nha các bạn. Đây mạch nha nó như thế này nè các bạn ơi, rất là trong. Cho vào đây 1 muỗng cà phê ha. Đó, đây là mạch nha nước nè. Rồi các bạn sẽ tiếp tục các bạn ram nè, cho đến khi thịt nó lên màu đẹp cũng như là nó cạn nước á, thì mình sẽ tắt bếp nha. Đó, bắt đầu thịt lên màu đẹp đó các bạn ơi, rất là ngon luôn. Lúc này thì các bạn có thể là giảm lửa nhỏ xuống hơn một chút, các bạn có thể là để mức lửa nhỏ vừa. Rồi ha các bạn, thịt cũng đã sắp cạn hết nước rồi. Bây giờ thì các bạn nhớ chở thịt đều tay hơn nha. Màu rất là đẹp luôn các bạn ơi, và thịt không hề bị khô nha. Các bạn ưu tiên chọn cái loại thịt đó vừa có nạc vừa có mỡ xen kẽ thế này á, thì sẽ rất là ngon. Rồi lúc này thịt đã lên màu đẹp cũng như là cạn hết nước. Bây giờ các bạn sẽ rắc hành lá sắc nhuyễn lên. Rồi mình đã có thể cho ra bếp, cho ra đĩa và thưởng thức đó các bạn. Quá ngon luôn. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món thịt ram nước dừa, rất là thơm ngon và đẹp mắt ha các bạn. Đây các bạn quan sát, các bạn sẽ thấy là miếng thịt của mình nè, nó rất là mềm và không có bị khô. Đó, rất là ngon nha các bạn, màu đẹp quá. Món này thì thường thì mình sẽ làm ăn với cơm. Rồi, chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích món thịt ram nước dừa này của mình thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món thịt ram nước dừa này nha các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.